អក្សរ B នេះគឺយើងប្រើប្រាស់ present perfect នេះគឺនិយាយអំពីសកម្មភាពមួយដែលវាបានចាប់ផ្ដើមឡើងពីអតីតកាលហើយបន្ត continuing up ហើយនឹងបន្ត to the present មកដល់បច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងចំណុចដែលជាគោលដៅដែលបងប្អូនធ្លាប់រៀនភាសាអង់គ្លេសតាំងពីណាពីណីមកបងប្អូនដោយច្រើនគឺផ្ដោតសំខាន់ទៅលើការប្រើប្រាស់ចំណុចអក្សរ B នេះមានន័យថាការប្រើប្រាស់ present perfect គឺបងប្អូននិយាយអំពីសកម្មភាពដែលវាបានកើតឡើងតាំងពីអតីតកាលតាំងពីម្សិលមិញតាំងពីខែណាឆ្នាំណាមកដោយសកម្មភាពទាំងអស់ហ្នឹងវាបន្តមកដល់បច្ចុប្បន្នណាបន្តមកដល់បច្ចុប្បន្នអត់ទាន់បញ្ចប់ពីអតីតកាលទេវាបន្តមកដល់បច្ចុប្បន្នបែបនេះដូច្នេះគឺយើងប្រើប្រាស់ present perfect ណាបងប្អូនបាទអូខេសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំយកមេរៀនបន្តទៀតណាបាទនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ tense ជាបន្តដែលយើងនឹងមកសិក្សានៅក្នុង present perfect tense ដែលជាចំណុចទី3ដែលបែងចែកពីប្រភេទនៃ present tense ណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងក្នុង present tense បងប្អូនបានរៀនបាន2ចំណុចមកហើយគឺមាន present simple present continue ហើយចំណុចទី3នេះគឺយើងរៀនអំពី present perfect tense ម្ដងថាតើ present perfect tense វាមានលក្ខណៈខុសប្លែកគ្នាជាមួយនឹង present simple present continue យ៉ាងម៉េចខ្លះបាទអូខេបាទបងប្អូនកលេចមកមើលក្នុងក្តារខៀននេះបងប្អូននៅលើក្តារខៀនហ្នឹងគឺ present perfect tense មានន័យថាបើយើងបកប្រែតាមពាក្យ tense ប្រែថាការ perfect ហ្នឹងប្រែថាពេញបរិបូរណ៍ present បច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងយើងប្រែថាប្រយោគបច្ចុប្បន្នកាលបរិបូរណ៍ប្រែអញ្ចឹងអត់ចង់និយាយថាបងប្អូនឮអញ្ចឹងពិបាកស្ដាប់ពិបាកនឹងយល់ក៏ប៉ុន្តែសកម្មភាពរបស់វាគឺប្រើប្រចាំថ្ងៃដោយសារក្នុងវេយ្យាករណ៍ភាសាខ្មែរយើងមួយចំណុចខ្លះឬក៏ចំណុចខ្លះវាអត់ដូចប្រយោគក្នុងភាសាអង់គ្លេសអត់ដូចវេយ្យាករណ៍ក្នុងភាសាអង់គ្លេសទេវាមានលក្ខណៈខុសប្លែកគ្នាបាទក៏ប៉ុន្តែវាប្រើក្នុងសកម្មភាពនៅពេលបច្ចុប្បន្នបាទអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនមកមើលក្នុងការប្រើប្រាស់ present perfect tense ម្ដងណាបាទចំណុចទី3ហ្នឹងគឺ use for an action ណា which is just finished use for an action which is just finished មានន័យថាចំណុចអក្សរ A គឺការប្រើប្រាស់ present perfect tense ហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងប្រើប្រាស់ present perfect tense ហ្នឹងគឺដើម្បីឬក៏ចំពោះសកម្មភាពមួយ which ដែលណាដែលទៅតែបញ្ចប់អញ្ចឹងសកម្មភាពមួយដែលទៅតែបញ្ចប់ភ្លាមហ្នឹងគឺគេប្រើប្រាស់ present perfect tense ណាអត់ប្រើប្រាស់ past tense ទេបាទឧទាហរណ៍ណា he has just gone out he has just gone out គឺមានន័យថាគាត់ទៅតែចេញមិញឯងគឺសកម្មភាពវាទៅបញ្ចប់ឯងបងប្អូនបញ្ចប់ភ្លាមណាបញ្ចប់ទៅតែបញ្ចប់អញ្ចឹងគឺគេប្រើប្រាស់ present perfect he has just gone out គាត់នឹងទៅចេញទៅក្រៅមិញហ្នឹងឯងទៅចេញទៅតន់មកវិញគាត់ទៅចេញមកផុតមិញឯងមកដល់គាត់ចេញទៅផុតមិញហ្នឹងគឺប្រើ present perfect tense ណាបងប្អូន he has just gone out គាត់ទៅចេញទៅក្រៅមិញហ្នឹងឯងបាទthey have just arrived they have just arrived ពួកគេទៅតែមកដល់មុនហ្នឹងឯង they have just arrived they have just arrived ពួកគេទៅមកដល់ហ្នឹងឯងឃើញសកម្មភាពរបស់វាទៅតែបញ្ចប់តែបងប្អូន just finish ទៅតែបញ្ចប់ភ្លាមទាំងកាលណាទៅបញ្ចប់ភ្លាមដូចនេះគឺគេប្រើ present perfect ណាបងប្អូនសកម្មភាពរបស់ present perfect ទៅមុខទៀតយើងនឹងរៀនដល់និយមន័យចំទូរបស់វាអានេះគ្រាន់តែជានិយមន័យមួយក្នុងចំណោមនិយមន័យសំខាន់ដទៃផ្សេងទៀតគ្រាន់ថាការប្រើប្រាស់ present perfect ចំណុចទី1អក្សរ A ហ្នឹងគឺយើងនិយាយពីពរនាអំពីព្រឹត្តិការណ៍ឬក៏សកម្មភាពដែលទៅបញ្ចប់ហើយភ្លាមទៅបញ្ចប់ហើយថ្មីអាហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់ present perfect ណាបាទដល់ពេលអក្សរ B ម្ដងនេះអក្សរ B គឺគោលដៅដែលយើងឲ្យនិយមន័យជាទូទៅក្នុងការប្រើប្រាស់ present perfect ណាបងប្អូនបាទអក្សរ B ហ្នឹងគឺ use for an action beginning in the past and continuing up to the present use for an action beginning in the past and continuing up to the present អក្សរ B នេះគឺយើងប្រើប្រាស់ present perfect នេះគឺនិយាយអំពីសកម្មភាពមួយដែលវាបានចាប់ផ្ដើមឡើងពីអតីតកាលហើយបន្ត continuing up ហើយនឹងបន្ត to the present មកដល់បច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងចំណុច
đại chỉ cô đại đại bong bồn thọp riêng bị sao cái tăng vì nào vì này máu bong bồn đòi chán cứ bắt đầu sung khăn từ lời cả pra chấm lại ở sọ bi này miền này tha cả pra present perfect cứ bong bồn này dễ bị sự cam phép đại việc ban cả lang tăng pi tây tây ca tăng pi sơ mình tăng pi khai na năm na máu đòi sự cam một phép từng ở nâng vía bòn to một đó bài chữ bòn nè bòn to mà đo bài chữ bòn ở toàn bài cho pi tây tây ca tới việc bòn to mà đo bài chữ bòn bảy nàyโดยฉะนั้นคือยังpra present perfect นะบางคนอุทิหรณ์นะ he has been sick since Sunday he has been sick since Sunday จังกวดนะกวดบานมีอะไรถ้ากวดชื่อตั้งแต่ปีไงจานไงอาทิตย์มาแล้วเคยกวดตั้งชื่อตั้งเป็นงานอาทิตย์มนต์ไหนบางคนอาทิตย์มนต์คือจิตกรรมเพียบđứt tất cả là sự cam phiệp ở tây tất cả bàn tay việc mà đo bài chữ bón này mà đo ngay đấy qua toàn chia thì khi sự cam phiệp viết ban cả lời nhé chập đam lang pi ở tây tất cả mà đo bài chữ bón này ở toàn bài chọp đấy cana đại sự cam phiệp đại cả lang pi ở tây tất cả hay bần to này pe bài chữ bón đại ở toàn bài chọp chứ nhé cứ dương pra present perfect nè chân tùm rong bảo viết cứ subject plus have has plus verb free hay tọt móp plus verb tọt móp plus object rồi có plus adjective plus a chẳng hạn bao bạn sin Sunday này sin ấy cứ bị chia tha tăng tẻ tăng pì Sunday tăng tại pì ngày à tịt mà lẽ trong quạt chư tăng pì ngày à tịt mà đo lớn ở toàn chia là chúng mưu bỏ quạt căn tại đòn đạp tới nè bạn mười tiền á she has left home for hours she has left home for hours bạn for hours anh ấy dừng on hour đấy an hours age cứ ở một thằng silent letter à so đây ở án à so đây ở bình trên sầm lấy chứ nào bông bồn bạn niềng nó ban cho trên bịp tía nè rốt từ tam pro nam đang đấy bông bồn bạn nhung gì lấy nhé nào bông bồn bạn niềng nó ban cho trên bịp tía từ tam đến nào nó đây đấy cho trên bịp tía nó for hours nó rọp sập màu ngay rồi có tràn màu mà hơi toàn màu tọt màu vinh thì nè rồi có nè ban chênh bịp tía rồi có nè ban cho chênh bịp tía các bạn đấy nè ở hiện bây tràn máu toàn khơi tọt màu vinh đấy khơi sự cam phê bầu vía bằng hai pi ca chập đam không à tây tất cả đấy tăng piประมาณ màu mùn mũ ở lấu ở toàn màu khơi sự cam phê bánh chia pi chập đam pi à tây tất cả hay bẩn to mà đó phải chụp bón kê mà su máu su gì pẹ nó gì pẹ mua nhon những tận nào bạn ấy ô nén chênh pi tiền nó tăng bị man nó lên toàn tọt một vấn đề khởi sự cảm phiệp viết bằng hai pi ở tây tất cả hay bòn to là pe phải chụp bòn tránh cứ pra present perfect nè bóng bóng cái lệch mà mơ mà khang tiết đây đã khiến my parents have been to Japan my parents have been to Japan bóng bóng riêng cầm nót chùm nam tha parents kana miền cái bắt đầu sầm can từ lời tiếng ở bốc tiếng mà đại miền tiếng pi nè ở bốc nâng mà đại cứ parents có bàn tay kana parents on cứ cái bắt đầu sầm can tại từ lời ai chỉ ở bốc rồi có chỉ mà đại nè bóng bồn vì ai miền trầm tại mà đại rồi có bốc kana parent on tại parent s cứ ban tiếng ở bốc tiếng mà đại nè bóng bồn bạn trong my parents have been to Japan ở bốc mà đại bọc nhóm nó quạt từ Pate Japan này khi bóng bồn mà hai pi về lìa tây tất cả ở lớn quận toàn lập sẽ cam mà phê để quạt ban từ lên bờ tây Japan rồi quạt từ bờ tây Japan hay mình mà đo về bài Japan đấy quạt là toàn ban lập sẽ cam mà phê nâng ban chấp đam pi ở đất tất cả ban chấp đam pi ở tây tất cả hay bần to mà đó về bài Japan nó cứ dùng present perfect nè bóng bồn bạn toàn đấy bạn đọc pe asọ đi nè bóng bồn asọ đi nè hơi biết trong ca present perfect asọ đi nó cứ to describe past events when we think more of the effect in the present than the action itself. Mình đây tha ca present perfect nó là bay people là này ông pi pratica ataytaka past event pratica ataytaka nó pe để dương kịch nè nó pe để dương kịch từ đó Paul effect nè kịch từ đó Paul nó không bài chụp bóng cá chi chiang sự cảm phiếp luôn về tổ anh ấy phải bằng bồn sẽ đọc bản ấy xem trong bài vô tha chúng nói ở sọt đi nó cứ ca present perfect đấy cái bắt đầu sẵn khăn từ lời
ព្រឹត្តិការណ៍ដែលបានកើតឡើងក្នុងអតីតកាលដែលវាហុចផលមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្នកាលអាហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់នៅពេលយើងប្រើប្រាស់ present perfect ចំណុចអក្សរ D ចំណុចដ៏សំខាន់ហ្នឹងមានន័យថាយើងប្រើប្រាស់ present perfect នេះគឺផ្ដោតសំខាន់ទៅលើព្រឹត្តិការណ៍ឬក៏សកម្មភាពដែលបានកើតឡើងអតីតកាលហើយវាហុចផលមកឲ្យបច្ចុប្បន្ននេះវាហុចផលនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺប្រើប្រាស់ present perfect ណាបាទឧទាហរណ៍ណា I have cut my finger and it is bleeding now I have cut my finger and it is bleeding now ខ្ញុំបានកាត់ម្រាមដៃ I have cut my finger កាត់ចោលយកមកភ្លឹបហ្នឹងបងប្អូនខ្ញុំបានកាត់ម្រាមដៃរបស់ខ្ញុំហើយឥឡូវម្រាមដៃឥឡូវវាហូរឈាម is bleeding now ឥឡូវនោះវាហូរឈាមខ្លាំងឃើញទី1មួយណាជាអតីតកាលហើយមួយណាហុចផលមកឲ្យពេលបច្ចុប្បន្នបងប្អូនកាត់ដៃកាត់ម្រាមដៃគឺជាព្រឹត្តិការណ៍កើតឡើងក្នុងអតីតកាលហើយវាបានហុចផលមកឲ្យបច្ចុប្បន្នគឺហូរឈាមឃើញសកម្មភាពព្រឹត្តិការណ៍របស់វាពីអតីតកាលហើយវាហុចផលមកឲ្យពេលបច្ចុប្បន្នកាលណាសកម្មភាពបែបនេះគឺយើងប្រើប្រាស់ present perfect ណាបងប្អូនបាទសង្ឃឹមថាបងប្អូនយល់ក្នុងការប្រើប្រាស់3ចំណុចធំក្នុងការប្រើប្រាស់ present perfect ឥឡូវបងប្អូនមកមើលទម្រង់របស់វាម្ដងទម្រង់ក្នុងការប្រើប្រាស់ present perfect ណាទម្រង់របស់វាគឺ subject plus have ឬក៏ has ណាបងប្អូន subject plus have ឬក៏ has plus verb 3 plus object ឧទាហរណ៍នេះ I subject បងប្អូន have ឃើញប្រើជាមួយ I ប្រើមួយ have ណាបងប្អូនអានេះគឺបងប្អូនត្រូវរៀនចំណាំទៀតណា I you we they 3ហ្នឹងប្រើជាមួយ have I you we they 4ណាមិន3 4នេះប្រើជាមួយ have ហើយ he she it ប្រើជាមួយ has អញ្ចឹង I have ណា I have cut នេះគឺ verb 3 verb 1អីគេ cut verb 3 verb 1 cut verb 2 cut verb 3 cut ដល់ទៅពេល eat ឲ្យញ៉ាំ eat ate eaten ឃើញទេអា verb 3ចុងក្រោយគេហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា verb 3អានេះគឺ verb 3 cut នេះ verb 3ហើយ object អីគេ my finger ណាកាត់ម្រាមដៃខ្លួនឯងណាឃើញបងប្អូនទម្រង់របស់វា subject have has plus verb 3 plus object អូខេសង្ឃឹមថាបងប្អូនយល់នៅក្នុងការប្រើប្រាស់ប្រយោគ present perfect ដោយបងប្អូនគាត់ចាំថាចំណុចទី1ក្នុងការប្រើប្រាស់ present perfect គឺផ្ដោតសំខាន់ទៅលើសកម្មភាពដែលទៅតែបញ្ចប់ភ្លាមទី2សកម្មភាពដែលវាបានកើតឡើងក្នុងអតីតកាលហើយបន្តមកដល់ពេលបច្ចុប្បន្នសកម្មភាពនេះវាតមកដល់បច្ចុប្បន្នដល់ពេលចំណុចទី3គឺពិពណ៌នាអំពីព្រឹត្តិការណ៍ដែលកើតឡើងក្នុងអតីតកាលហើយវាហុចផលមកដល់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់ present perfect បាទអូខេសង្ឃឹមថាវីដេអូនេះបានជាប្រយោជន៍សម្រាប់បងប្អូនអ្នកសិក្សានៅភាសាអង់គ្លេសបាទបាយបាយជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតបាទ